Okay. Now, listen in part 4. So you have a teacher talking to parents about a field trip. Field trip là một cái chuyến đi. Chuyến đi đâu đó. Có nghĩa là cái này field trip là thường các cái trường sẽ tổ chức cho học sinh đi. Các giáo viên sẽ tổ chức một cái tour, họ sẽ đi tới các thành phố khác chứ không phải là đi trong thành phố. Họ sẽ đi xung quanh. Họ sẽ tạo tour 2 ngày 3 đêm, 3 ngày 4 đêm gì đó. Giống như một cái tour du lịch nha, nhưng mà nó là field trip, cái tour của trường. To the whole class took no more than 3 words, okay? So you can write 1 word, 2 word, 3 word, but no, don't write 4 words. So there is some question. You have to listen. What did Frank like to do? So there may be a student named Frank. Did Frank adopted parents have other children? How were Jim Springer and Jim Lewis when they were adopted? What thing did they both like to do, and what did they name their pets? Okay, now listen. Listening you can write log. your answer on my... Separated at birth. Listen for main ideas. Page 78. We hear a lot these days about the question, what makes us the people we are? Are we just born to think and act in certain ways? Or are our personalities formed by the influence of our families and events in our lives? Or is it a little of both? Those are interesting questions, and there are no easy answers. Here's a case that might give us some ideas. It comes from a book called Stranger in the Nest by David B. Cohen. Cohen writes about a man who was adopted as a baby. I don't know his name, but I call him Frank. Frank lived with his adoptive parents, brothers, and sisters for years and shared their experiences. But he said that he always felt that he was different, that in some ways he didn't fit in. Why? Well, for one thing, he didn't look like the other people in the family. He also liked to do different things. For example, he liked to fix electronic things. His adoptive parents, brothers, and sisters did not have any interest in electronics. I know what you mean. I have several friends who were adopted, and some of them feel the same way. But, you know, others don't feel that way at all. Yes, of course. Each person is different. Anyway, in this case, Frank eventually met his biological family. He discovered that he had 2 brothers, and they were interested in electronics as well. Meeting his biological family helped him understand himself better. He no longer felt so different from everyone around him. That's fascinating. Now, what about all the stories you hear about twins who are separated at birth? They grow up in different families, and they don't know that they have a twin. What can you tell us about that? Are they similar, or are they different? Yes, that is interesting. Cohen tells of one of the most famous cases in his book. It involves 2 men, Jim Springer and Jim Lewis. They were twins, but they were adopted into different families at the age of 1 month. Neither man knew he had a twin. The twins met for the first time when they were 39. I'm sure No answer. 16 to 20. they were shocked to learn they had a twin. What did they learn about each other? Well, they were very similar, both in the physical appearance that they inherited from their biological parents and their personalities. They both liked math and making things out of wood. But there were even more amazing coincidences in their lives. They both married women named Betty. They both had pets named Toy. The list of coincidences goes on and on. That is amazing. I can understand that they looked alike and had similar personalities.
But their wives and their pets had the same names? How can you explain that? Well, we can't, really. Maybe that was just a coincidence. Stories like these are interesting, but one story, or even 10 stories, isn't enough for scientific evidence. However, in my view, these stories show that we are born with a tendency to have a certain personality Tendency. or to like certain things. Còn 16 and 17. Có xu hướng ha. Tendency là có xu hướng làm cái gì đấy. Adopted là những đứa trẻ được nhận nuôi ấy. Rồi, đứa trẻ đó tên là Frank. So what did Frank like to do? What is 16? You are turning off your microphone again. What did he like to do? Nghe lại này. Separated at birth. No. Listen for Interesting questions, and there are no easy answers. Here's a case that might give us some ideas. It comes from a book called Stranger in the Nest by David B. Cohen. Cohen writes about a man who was adopted as a baby. I don't know his name, but I call him Frank. Okay, Frank. Frank lived with his adoptive parents, brothers, and sisters for years What did he and like? shared their experiences. But he said that he always felt that he was different, that in some ways he didn't fit in. Why? Well, for one thing, he didn't look like the other people in the family. He didn't like fixing. He also liked to do different things. He also liked to do Different things. different thing, not electronic fixing. Trời ơi. Anh ấy là cái người khác biệt trong gia đình. Trong gia đình thì mọi người đều thích cái gì đó, đều như thích những thứ giống nhau, chia sẻ những ý tưởng giống nhau, nhưng mà ông này cũng lại đi ngược lại, ông thích cái điều khác biệt đối với tất cả mọi người. For example, he liked to fix electronic things. Okay, he liked to fix electronic things. His adoptive parents, brothers, and sisters did not have any interest in electronics. But the parent and his brother, they don't like anything about electronic, so it's different. Now, did Frank's adopted parents have other children? Yes or no? Or only Frank is the only child? Yeah, ba mẹ mà nhận nuôi ông Frank á, có đứa con khác không? Hay là chỉ mình ông Frank là được nhận nuôi là con một thôi? Yes or no? Answer. What is your answer? Yes, yes thôi là no. Ngữ pháp đâu? Yes, they did. Phải, they did. Yes, I do. No, I don't. No, yes, I did. No, they. Yes, they did. Oh. Rồi, one month. One month là đúng ha. Mama making. What thing did they like to do? No, sai rồi. Câu cuối sai rồi. Không, câu 19 không đúng. Nghe lại câu 19. Cái gì mà hai người họ cùng thích làm? Đỡ nữa rồi. Yeah. The other piece. I know what you mean. I have several... Eventually met his biological family. He discovered that he had 2 brothers, and they were interested in electronics as well. Meeting his biological family helped him understand himself better. He no longer felt so different from everyone around him. That's fascinating. Now, what about all the stories you hear
about twins who are separated at birth. They grow up in different families and they don't know that they have a twin. What can you tell us about that? Are they similar or are they different? Yes, that is interesting. Cohen tells of one of the most famous cases in his book. It involves two men, Jim Springer and Jim Lewis. Giờ mới ta They were twins, but they were adopted into different families at the age of 1 month. Neither man knew he had a twin. The twins met for the first time when they were 39. I'm sure they were shocked to learn they had a twin. What did they learn about each other? Well, they were very similar, both in the physical appearance that they inherited from their biological parents and their personalities. They both liked math and making things out of wood. They both like math and making things out of wood. Out of wood là gì? Nếu mà ghi hết nguyên cả câu đấy thì không phù hợp với yêu cầu của đề rồi. They like math. Mình chỉ ghi keyword thôi mà. Họ thích toán. Something out of wood có nghĩa là họ thích sự tư duy sáng tạo. Chứ không phải làm gỗ đâu. Wood là gỗ đúng không? Nhưng mà out of wood là cái sự sáng tạo. Nhưng mà trọng tâm thì mình ghi math thôi. Ok, math. Chứ making wood là làm thợ mộc à? Ok, done. Now we come to reading mock test number 3, number 4. Number 4. I really the number 4. You know, today I wake up at 6 and I left my home at 7 and I came home at 6. So I go for 7. 12 hours. I left my house 12 hours. Oh my goodness. I go too long. Mock test number 4. Where is mock test number 4? Here. So let's do the part 1 about something. Refer to maybe science subject. Okay. Okay, now the lowland between two mountains and hills. So what is it? I think it is valley. Valley. Are you sure it's valley? Yes. Từ gì vậy? Thung lũng à? Thung Love Valley in Đà Lạt. Valley. Thung lũng là một cái vùng đất thấp giữa núi hoặc là đồi. Nhưng mà thung lũng ở đất liền mình vẫn có thung lũng mà. Okay, number 2, a large area of land with very little and very few plants. Rất là ít thực vật luôn. Về ở đấy chỉ có cactus. You can see cacti in that area. So what is it? Number 2 is a triplet. You can see cacti and the camels there. The camel, you know the camels and the cacti. Hey. Number 2 easy. I think it's easy. Mole. Not mole. What is mole? Wrong. Nó là một cái nơi mà it's hot. It's a hot and dry place. If you come to that place, you can see some camels, a lot of camels and a lot of cacti. Yeah, there's dessert là món ngọt, món tráng miệng desert là
Sa mạt. Alright, now the substances found in pasta and bread that give the body energy. But if you eat too much that substance, you can get too much. But if you eat too many substances, you will get fat. Next, what's next? Number 3, what substance? Cái hợp chất, cái chất gì mà nó có trong mì ống với bánh mì? Có mì ống, bánh mì, rồi gạo, rồi cơm, mì tôm, bắp này, một đống thì mình gọi là tinh bột. So it's carbohydrates. Có nhiều người thấy hydrohydrate là tăng nước, nhưng carbohydrate là một cái tinh bột. Tinh bột ha. Ăn cái này nhiều thì mập. You can get fat if you eat too much. Oh, you are drawing chicken? Fried chicken? No? Number 4. Yeah, I like fried chicken. The process of coming to live permanently in the country that's not your role. Permanently là gì? What is permanent? Is mean you not come from, you are not originally from that country. You just come there and live for a short time. Hả? No. But you live permanently. It means you live there forever. You live this for a long time, forever, permanently. Có nghĩa là mình không phải là mình sinh ra nước đấy. Ví dụ là mình là người Việt Nam nhưng mà mình không sinh ra nước Mỹ. Mình sẽ di cư đến nước Mỹ, mình sống và mình sẽ đăng nhập. Mình sẽ nhập quốc tịch Mỹ luôn. Có nghĩa là mình sống cố định ở đấy. Sống lâu dài là permanently. The country is not that your own. Nghĩa là mình không sinh ra. Okay, so immigration. Nhập cư, sự nhập cư. Rồi, number 5. The situation of being lack of food during a long period of time in a region is famine, correct? Okay, nạn đói. So when you lack of food, you will die. Bởi vì phải nói là một cái nạn đói, bởi vì nó kéo dài mà. Trong một cái khu vực nào đó. Biết cái nạn đói hồi năm 1000 mấy ta? Để quên mất cha rồi. Học lịch sử về nạn đói năm 1945 chưa? Năm 1945 ở Việt Nam thì có một nạn đói và khiến cho 2 triệu người chết đấy. 2 triệu người chết. Vì sao lại là năm 1945? Bởi vì năm 1945 là lúc đấy mình chiến tranh chống Mỹ. Không, lộn. Pháp. Mình vừa mới đánh đuổi được cái bọn Pháp Nhật. Nhưng mà sau khi xong hết thì bị đói, không còn một cái gì hết. Bởi vì mình bị chúng nó cướp đoạt nè, rồi đất cưỡng bức mua lương thực giá rẻ. Mặc dù lúc đó thì đảng Cộng sản của mình được thành lập. Nhưng sau 1945 thì tiếp tục phải chiến đấu với cái bọn Mỹ. Number 6. A place where monks live. Đấy là lịch sử nha. Gieo, number 6. I hết phạt là sao? What? What is that? What is I had fab? I don't know. Is it fab? I had fab. What? What is number 6? Monastery. Monastery là nơi, monks là những cái thầy tu. Sống, tu viện. Monastery. Nhưng mà gọi là monks thôi. Nhưng mà tại sao họ lại dùng monks mà họ lại dùng, nhưng mà có biết monks là gì không? Do you know what is monk?
Mình chỉ biết đó là thầy tu thôi, mà mình không biết monks thầy tu kiểu gì. Giờ mình xem thử là thầy tu có phải là bên Phật giáo hay gì không. Cũng có thể là Buddhist monks, những thầy tu ở bên Phật, nhưng mà hình như là ở của Phật giáo Nguyên Thủy sao á, đúng không? Đây là bởi vì nếu như mà nói thầy tu thì có thể dùng Buddhist được, nhưng mà họ không dùng Buddhist, họ Hey, dùng monks. hey, What? What? hey, Đây là những thầy tu. Monk is a person who practices religious asceticism by living a monastic lifestyle. Benedict of Nursia, Martin Luther, Hả? Thích Nhật Hạnh, Thi Giang Minh. Ok, Thích Nhất Hạnh. Martin Luther, ông này là ông Martin Luther này. Rồi. Among this person who raised thấy gì ba đứa mình á mà lấy cái rác thải lại rồi. Còn cái tiếng gì đây vậy? What is that? What is that? Nuns. Sư cô. The nuns rồi. Ok, xong. Đấy là monks. Có nhiều đứa nó biết là không biết đâu. Ok, monks. Nhưng mà now we come to part number 2. Easy. Let's do it. Number 1, let's choose the correct answer. Trời ơi, nãy giờ không đeo kính luôn á. It was a super show, wasn't it? Do you agree? Do you agree? It was a super show? No. No, really? But there's no answer. Is no. What is your answer? Just answer no or yes, but they never write the answer no because it seemed rude. Okay. Huh? Yes. Yeah. But it's boring. Yeah, yes, it's quite boring. It was a super show. But mình muốn trả lời không á, nhưng mà mình phải nói giảm nó tránh một chút. Nhưng mà nó khá là nhàm chán. Đã là super show rồi mà còn nhàm chán nữa. You stay at home when you're sick. So when you want to give someone advice, you want to advise someone that you doctor talks at home when you're sick, it means you give them the advice. So this you have two possible answers. Why you are crying? Who is crying? Is that you? Nhau No. nhau. Nhau. Go. It's ghost. Con ma. You had better stay home when you are sick. See, you mustn't. Bạn không nên ở nhà khi bạn bị bệnh à. Bạn không phải ở nhà khi có nghĩa là... You had better mà cô. Really? You had better stay at home. Còn một câu should nữa. Câu này chọn được A and B. So you can choose A and B. You had better stay at home. You should stay at home. You better off stay at home. Còn một cụm nữa nhưng mà không có. Bởi vì cái cụm đấy là không trang trọng. Người ta chỉ dùng trong giao tiếp hàng ngày thôi. Là you had better off. No, don't draw a ghost. In school, should có thể dùng cho lời khuyên nha, nó cũng rất là hợp lý. In schools where there is a lot of violence and crime is to get a good education. What is that?
Everything it is. It's going when it's impossible. No. Imagine. À, immature, what does it mean? Không trưởng thành. Ở trường học khi mà có rất là nhiều bạo lực và tệ nạn, crime á, thì đó là điều không trưởng thành cho một cái nền giáo dục tốt à? Nền giáo dục thì cái gì đâu mà trưởng thành, cũng không trưởng thành. Impossible thì tất nhiên là không thể nào, là không có khả năng, hoặc là không thể trở thành một nền giáo dục tốt được. Ok. Được chưa? Yeah. Impossible không có khả năng. Responsible là trách nhiệm, không có trách nhiệm. Trường học thì luôn luôn có trách nhiệm, còn mấy cái này là quá tầm kiểm soát, cho nên là mình chọn B nha. Còn trưởng thành không trưởng thành là tùy. Now, now number 4. We have no money, but Tom has Money. money. I have no money, but everyone just say Judy At rich. home has a little. Huh? A little. We have no money, but Tom has a little. Are you? Oh, Tom has a few. A little of you. A Money little. is uncountable nouns. So It's a little. you cannot use few with money. Only little or a little. A little. A little money. Rồi, nhưng mà Tom chỉ có một ít tiền thôi, đang nhấn mạnh cái việc là ông đó ông chỉ có một chút tiền, một cái số lượng vỏn vẹn chút xíu. Chúng ta đã không có tiền rồi, nhưng mà thằng cơm thì nó còn nghèo hơn nữa. Kiểu vậy, nhấn mạnh cái sự nghèo nàn của cái ông Tom đấy. Chúng ta đã không có tiền rồi, còn quỷ đó thì tiền nó còn ít hơn chúng ta nữa, cho nên là mình sẽ dùng a little. Ở few cũng giống vậy, nhưng mà nó dùng cho danh từ đếm được, còn tiền không đếm được dùng little. Ok, number 5. Choose the word which has the annular part pronounced differently from the others. Ủa, phát âm mà đi chung với cái gì? Vẽ gì quả cầu á, quả cầu tuyết. What are you drawing? This. Oh my goodness. Now, number 5. Choose only number 5 is pronunciation. Easy. Remember? No, it's not remembered. Remember, D. Remembered. Remembered. Returned. Arrived and helped. Cái âm đuôi của mỗi cái ha. So it's B. Now, are you drawing a crystal ball? Is there crystal ball? Now, unfortunately, Ben a day off very often. Unfortunately, it means he's not lucky. Oh. Number 6. I think it is. Maybe he's the lucky man. A.
Yeah. Doesn't get a day off very often. Okay. Why? Because mình có thể thấy một cái key is very often khi mà mình sẽ thấy trạng từ chỉ mức độ thì mình chỉ dùng ở hiện tại đơn thôi. Thường là vậy nha, hầu hết là vậy nha. Không phải là lúc nào cũng vậy nhưng mà hầu hết là trạng từ chỉ mức độ sẽ sử dụng ở hiện tại đơn thì chỉ có A thôi. Còn buổi này ở hoàn thành trong quá khứ thì tiếp diễn cho nên chọn A. Nghĩa là ngày nào cũng làm hết á. Không thường xuyên có một ngày nghỉ hả? Chọn ok, ngày nào cũng đi làm. Number 7. Jessica has left. I'm afraid. 7. I'm afraid ở đây có nghĩa là tôi e rằng nhưng không phải là tôi sợ đâu. Không, afraid of mới là sợ. Còn afraid này thì là e rằng. Trời ơi, hết rồi. Em sẽ đây, em sẽ đây. What? Number 7. Choose already. Okay, it's correct. What? Mệt quá. Rồi, already. Love. Có nghĩa là hiện tại hoàn thành. Ủa, không phải. Already. Đúng rồi. Has already left. Thì bà này bà rời khỏi, có thể là bà đi khỏi nhà, bà nghỉ làm hay gì đó ha. Tôi e rằng hoặc là đơn giản là bà đấy bà rời khỏi buổi tiệc bởi vì không có người cạnh mình không biết chắc. Sao tôi e rằng Jessica đã rời khỏi rồi. Nó đã nhấn mạnh cái kết quả cho nên mình dùng already. Yet là chưa hay là nhưng, still là cũng so far. Ok, wrong. Now, number 7. Now, number 8. All loved sudden when they saw a plane and a helicopter appear in the distance, but nobody noticed them. Helicopter, helicopter. There is a song named Helicopter. It's weird, it's so hilarious. Wow. Rồi mình học thêm cái cụm all of the sudden này. Bất thình lình. All of a sudden. On off a sudden. It's been very quickly. You haven't noticed this yet, but it's happened immediately. And you haven't noticed this. What is it? What is it? So all of a sudden. Very quickly. Quickly and with a warning. With a warning. No one tells you that. It just happened. Bất thình lình không ai nói trước cho mình hết, không ai cảnh báo gì hết, nó tự nhiên nó xảy ra. Nhưng mà thường cái cụm từ này nó hay xảy ra trong những cái vấn đề gì ta? Không lường trước được nha, không báo trước được. So A, B, C, D nó refer to plane and helicopter. Here. Number 8. Number 8. Anything. Bất thình lình. Bất thình lình. All of a sudden. Thì plan What? I. which A? Bởi vì plane and helicopter is the object. Number 9. India again. Over 30 million tons of bananas per year and sells them to other countries. Really? Ấn Độ làm gì đó hơn 30 triệu tấn chuối mỗi năm và bán chuối cho những quốc gia khác. Ủa? Really? Number 9.
A refrigerator produces it. Ấn Độ ăn hơn 30 triệu tấn chuối. Or packages, đóng gói hơn 30 triệu tấn chuối. Hay là produces, sản xuất hơn 30 triệu tấn chuối. Hay là number 9, đông lạnh hơn 30 triệu tấn chuối chặn hư à. So number 9 is làm gì? Ăn à? Họ ăn hết không? Easy, number 9 easy. Những cái câu kia quá là vô lý. Hả? Number 9 is produce. Produce, sản xuất ra hơn 30 triệu tấn chuối. Làm sao mà họ có thể ăn hết được? Okay, number 10. Chen isn't afraid of public speaking. Bây giờ cái cụm này nó mới có nghĩa là sợ nè. Không sợ. Public speaking she got a lot of. Right. Public speaking is mean you speak or you have a speech or you present in front of a crowd. There's a lot of people. More than as usual. Like in your class, if there are over maybe 30 students or 40 students, it's public speaking. Or you speak in front of hundreds of people or 1,000 people. Or sometimes 30, 40, we call public speaking. Rồi public speaking nghĩa là mình nói chuyện trước công chúng á, kỹ năng, những cái kỹ năng giao tiếp, nói chuyện trước công chúng. Gọi là công chúng nha. Có nghĩa là mình có khả năng mình thuyết trình, mình diễn thuyết, mình chuẩn bị bài, mình có khả năng mình vấn đáp, mình hoạt ngôn, mình debate. Debate là gì ta? I forgot the word, but let me think. Debate. Do you know debate? Tranh luận. Rồi. Có nghĩa là question này khi mà mình have a speak á, mình public speaking thì tất nhiên sẽ có một Q&A là đặt câu hỏi trả lời, thì mình chắc chắn là mình phải biết debate là tranh luận rồi, bởi vì không phải lúc nào ý kiến nó cũng hợp lý với mình. Thì tổng cộng đó là gọi là public speaking. So, number 10 is hello, nhau. Number 10 is Confidence. Okay, tự tin. Chỉ cần tự tin là mình sẽ không sợ. Brilliance là thông minh à? Chẳng lẽ mình không thông minh là mình sẽ không có nói chuyện hoặc là không thuyết trình được à? Không. Mình phải tự tin, mình chuẩn bị ha. Independent, tự lập gì đọc là không liên quan. Okay, so it's B. Okay. Okay, so now we. Hay là mình làm bài đọc ta? Không kịp đâu. Hay là làm bài đọc đi. Làm bài đọc này hưởng ít này. Luật của Singapore. Bây giờ mình đọc xong mình dịch thử xem luật của Singapore như thế nào. Ok. Bài này chưa đọc mà đúng không? Now you have 6 questions. What should you understand to behave well in a new place? Bạn cần phải hiểu để bạn nên hiểu gì để bạn cư xử đẹp, cư xử tốt ở một cái nơi mới. Rồi, khi mà mình đi du lịch nước ngoài thì mình cần phải hiểu luật. Nếu không hiểu luật thì dễ phạm sai lầm. Nặng, nhẹ thì bị người ta chửi, đánh. Nặng thì công an. Okay, so now we read the paragraph 1. If you